Thông tin về vụ việc ca sĩ Linda Trang Đài, 57 tuổi, bất ngờ bị bắt giữ tại Orlando, Florida, Mỹ, với cáo buộc trộm cắp tài sản lan truyền vào ngày 5 tháng 2 vừa qua, đã gây rúng động mạnh mẽ trong cộng đồng người Việt, cả trong và ngoài nước. Những thông tin chi tiết về vụ việc được công bố trên trang web của thư ký tòa án quận Kent, bang Florida, càng làm lộ thêm nhiều tình tiết bất ngờ khiến dư luận xôn xao. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Tấn Khoa. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau phân tích và tìm hiểu sâu hơn về vụ việc gây tranh cãi của ca sĩ hải ngoại Linda Trang Đài. Trước khi bắt đầu, đừng quên ủng hộ kênh bằng cách bấm like, subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào trong tương lai nhé. Cảm ơn các bạn đã đồng hành. Theo hồ sơ vụ án, nữ ca sĩ Linda Trang Đài, tên thật là Linda Trang Đài Lê Ngô, đã bị cảnh sát Orlando bắt giữ ngay tại cửa hàng Gucci vào ngày 5 tháng 1 năm 2025. Cô bị cáo buộc tội trộm cắp hàng hóa. Biên bản của cảnh sát cho biết vào ngày 4 tháng 1, Linda Trang Đài đã đến cửa hàng Gucci để mua 2 chai nước hoa. Tuy nhiên, camera an ninh đã ghi lại được hình ảnh cô lấy thêm một chiếc hộp đựng tai nghe AirPods trị giá $330 và rời đi mà không thanh toán. Hành động này đã khiến nhân viên an ninh nghi ngờ. Và khi Linda Trang Đài quay lại cửa hàng vào ngày hôm sau, cô đã bị giữ lại và báo cho cảnh sát. Ban đầu khi được hỏi, nữ ca sĩ khai rằng hộp đựng AirPods không vừa với tai nghe của cô, nên cô đã để lại trên quầy thanh toán. Tuy nhiên, lời khai này nhanh chóng bị bác bỏ khi hình ảnh từ camera an ninh cho thấy món đồ không hề được trả lại. Sau đó, Linda Trang Đài thay đổi lời khai, cho biết do vội vàng nên đã ném hộp đựng xuống đất. Cáo trạng từ tòa án xác định bị can Ngô Linda Trang Đài Lê đã có hành vi chiếm đoạt tài sản có giá trị từ 100 đến $750. Tại Florida, hành vi này thường chỉ bị xử lý bằng hình thức phạt dân sự. Tuy nhiên, vì Linda Trang Đài không phải là công dân của hạt Orange hoặc Osceola, nơi có thẩm quyền xử lý vụ việc, nên cô đã bị khởi tố hình sự. Linda Trang Đài sau đó đã được đưa đến nhà giam hạt Orange, và các vật dụng cá nhân như túi xách, điện thoại, dây chuyền được giao cho người thân. Hồ sơ vụ án được chuyển đến Tòa án Hình sự Orlando vào ngày 6 tháng 1 để tiến hành các thủ tục tố tụng. Phiên điều trần đầu tiên dự kiến diễn ra vào ngày 21 tháng 1 nhưng đã bị hủy. Theo luật pháp bang Florida, hành vi trộm cắp tài sản có giá trị từ 100 đến $299 được xem là tội nhẹ, có thể bị phạt tù tối đa 1 năm, phạt tiền lên đến $1.000 hoặc cả hai. Được biết, Linda Trang Đài đã đóng số tiền bảo lãnh $1.000 vào ngày 6 tháng 1 và được tại ngoại. Hiện vụ việc vẫn đang được điều tra và chờ ngày ra tòa xét xử. Vụ việc ca sĩ Linda Trang Đài bị cáo buộc ăn cắp tài sản có giá trị nhỏ từ 100 đến $750 đã dấy lên một câu hỏi quan trọng. Liệu hành vi này có phản ánh một vấn đề tâm lý tiềm ẩn, cụ thể là kleptomania, hội chứng ăn cắp vặt không kiểm soát hay không? Việc một người nổi tiếng với sự nghiệp vững vàng như Linda Trang Đài lại thực hiện hành vi ăn cắp mà không có động cơ tài chính rõ ràng khiến nhiều người hoài nghi về nguyên nhân thực sự đằng sau sự việc. Kleptomania là một rối loạn tâm lý đặc trưng bởi sự thôi thúc mãnh liệt và không thể cưỡng lại việc ăn cắp đồ vật. Điều quan trọng cần lưu ý là người mắc chứng này không ăn cắp vì giá trị vật chất của món đồ, mà để thỏa mãn sự thôi thúc nội tâm, tìm kiếm cảm giác giải tỏa căng thẳng tạm thời sau khi thực hiện hành vi. Hành vi này hoàn toàn khác với trộm cắp thông thường, vốn xuất phát từ mục đích lợi ích kinh tế hoặc nhu cầu sử dụng. Cuộc sống của người nổi tiếng như Linda Trang Đài thường phải đối mặt với áp lực lớn từ công việc, sự giám sát của công chúng và những biến động trong sự nghiệp. Những áp lực này tích tụ dần có thể dẫn đến căng thẳng mãn tính và các rối loạn tâm lý. Trong một số trường hợp, hành vi ăn cắp vặt có thể đóng vai trò như cơ chế đối phó, giúp người bệnh tạm thời giảm bớt căng thẳng hoặc lấy lại cảm giác kiểm soát tình hình. Họ không ăn cắp vì cần món đồ, mà vì cảm giác giải tỏa mà hành động mang lại. Trong vụ việc của Linda Trang Đài, giá trị món đồ bị đánh cắp không lớn và cô hoàn toàn có đủ khả năng chi trả. Đây là một chi tiết quan trọng phù hợp với đặc điểm của người mắc chứng kleptomania, khi hành vi ăn cắp không nhằm mục đích sở hữu tài sản mà để thỏa mãn sự thôi thúc tâm lý bên trong. Việc Linda Trang Đài không thực sự cần món đồ nhưng vẫn thực hiện hành vi càng củng cố nghi vấn rằng
Cô có thể đang tìm kiếm sự thỏa mãn tâm lý thông qua hành động này. Tuy nhiên, việc chẩn đoán kleptomania đòi hỏi sự đánh giá cẩn trọng từ các chuyên gia tâm lý có chuyên môn. Chúng ta không thể khẳng định chắc chắn rằng Linda Trang Đài mắc hội chứng này chỉ dựa trên những thông tin công khai hiện có. Hành vi ăn cắp vặt ở người nổi tiếng không phải là hiện tượng mới trong giới giải trí. Một trong những vụ việc gây chấn động lớn là trường hợp của nữ diễn viên Winona Ryder vào năm 2001. Tại cửa hàng South Fifth Avenue ở Beverly Hills, ngôi sao hạng A này bị bắt quả tang khi ăn cắp số hàng hóa trị giá hơn 5.000 đô la, bao gồm quần áo và phụ kiện thời trang. Đáng chú ý là dù có khả năng tài chính dồi dào, Ryder vẫn thực hiện hành vi này và sau đó thừa nhận đang đối mặt với các vấn đề tâm lý nghiêm trọng. Tương tự, Lindsay Lohan cũng nhiều lần vướng vào rắc rối pháp lý liên quan đến ăn cắp vặt. Điển hình là vụ việc năm 2011, khi cô bị cáo buộc lấy trộm một chiếc vòng cổ trị giá 2.500 đô la tại Los Angeles. Mặc dù Lohan cho rằng đó chỉ là sự hiểu lầm, vụ việc vẫn làm dấy lên nghi vấn về khả năng kiểm soát hành vi của cô, đặc biệt trong bối cảnh cô liên tục vướng vào các bê bối cá nhân và sự nghiệp xuống dốc. Ngay cả Paris Hilton, người nổi tiếng với cuộc sống xa hoa và hình ảnh tiệc tùng, cũng không tránh khỏi những ồn ào tương tự. Năm 2010, cô bị bắt vì cáo buộc ăn cắp một chiếc túi xách. Dù Hilton giải thích rằng đó chỉ là sự nhầm lẫn, vụ việc vẫn góp phần làm suy giảm hình ảnh của cô trong mắt công chúng. Nhìn nhận một cách tổng thể, những vụ việc trên phản ánh tính phức tạp của hành vi ăn cắp vặt trong giới người nổi tiếng. Đây không chỉ đơn thuần là hành vi vi phạm pháp luật, mà có thể là dấu hiệu của những vấn đề tâm lý sâu xa như stress, áp lực, rối loạn lo âu hoặc kleptomania. Điều này cho thấy tầm quan trọng của việc phân tích vấn đề một cách toàn diện, thay vì chỉ dừng lại ở những phán xét bên ngoài. Linda Trang Đài, tên thật là Lê Quang Quý Trang Đài, sinh ra tại Huế, nhưng trưởng thành tại Mỹ sau khi gia đình di cư vào cuối những năm 1970. Chính sự giao thoa văn hóa này đã góp phần tạo nên một Linda Trang Đài đầy bản sắc riêng, độc đáo và khác biệt trên sân khấu ca nhạc hải ngoại. Mang trong mình tình yêu âm nhạc từ nhỏ, vào cuối thập niên 1980, cô chính thức bước chân vào con đường nghệ thuật và nhanh chóng khẳng định vị trí của mình. Với phong cách biểu diễn sôi động, gợi cảm, Linda Trang Đài, nghệ danh được cho là lấy cảm hứng từ nữ diễn viên nổi tiếng Linda Carter, xuất hiện như một làn gió mới thổi vào làng nhạc hải ngoại. Sở hữu nhan sắc cuốn hút, vóc dáng quyến rũ, cùng gu thời trang táo bạo, đôi khi gây tranh cãi. Cô thường được ví như Madonna của Việt Nam. Sự nghiệp của Linda Trang Đài gắn liền với dòng nhạc sôi động, vũ đạo mạnh mẽ và hình ảnh gợi cảm nhưng đầy chiến lược. Những bộ cánh táo bạo khoe trọn vẻ đẹp hình thể đã trở thành thương hiệu đặc trưng của nữ ca sĩ, giúp cô thu hút sự chú ý, nhưng cũng tạo ra không ít ý kiến trái chiều. Tuy nhiên, Linda Trang Đài luôn ý thức rõ ràng về việc kiểm soát hình ảnh. Cô từng chia sẻ trong một bài phỏng vấn năm 2005, "Tôi thích váy áo sexy, nhưng phải là sexy sang trọng, chứ không phải phản cảm." Việc lựa chọn dòng nhạc sôi động hiện đại, tưởng chừng như đối lập với gốc gác Huế nhẹ nhàng sâu lắng, được Linda Trang Đài lý giải là do ảnh hưởng từ nền văn hóa Mỹ nơi cô lớn lên. Thời điểm đó, nhạc pop đang thống trị với những tên tuổi đình đám như Madonna và Michael Jackson. Chính những giai điệu sôi động hiện đại và phong cách biểu diễn đầy năng lượng của họ đã truyền cảm hứng mạnh mẽ và định hình phong cách âm nhạc của cô. Linda Trang Đài từng chia sẻ, "Tôi sinh ra ở Huế nhưng lúc lớn lên lại ở Mỹ. Đúng lúc dòng nhạc của Madonna, Michael Jackson đang thịnh hành. Tôi cứ nghe hoài nên mê mẩn. Hồi đó cứ cầm đàn lên bắt chước họ. Không ngờ, từ niềm yêu thích đơn giản ấy, tôi lại bước vào con đường ca hát chuyên nghiệp." Con đường đến với âm nhạc chuyên nghiệp của Linda Trang Đài không hề dễ dàng. Xuất thân từ một gia đình gốc Huế có truyền thống, việc theo đuổi sự nghiệp ca hát, đặc biệt với phong cách biểu diễn phá cách, đã vấp phải sự phản đối quyết liệt từ gia đình. Để theo đuổi đam mê, cô từng phải giấu gia đình và lén đi hát. Linda Trang Đài chia sẻ, "Gia đình tôi gốc Huế nên khó lắm, không cho tôi theo nghề đâu. Lúc đó mỗi lần đi hát, tôi phải nói dối cha mẹ là sang nhà bạn học bài. Ra ngoài tôi mới dám trang điểm, thay quần áo rồi lên xe đi diễn." Những khó khăn ban đầu không khiến cô chùn bước, mà ngược lại càng khẳng định quyết tâm cháy bỏng theo đuổi sự nghiệp ca hát của cô. Khởi đầu,
Linda Trang Đài chỉ xem ca hát như một thú vui. Nhưng dần dần, niềm đam mê âm nhạc ngày một lớn hơn và cô nhận ra đây chính là con đường mình muốn cống hiến cả cuộc đời. Cô bắt đầu cộng tác với ban nhạc của danh hài Chí Tài, gặp gỡ nhạc sĩ Lê Bá Chư và cho ra mắt album đầu tay. Hoạt động chủ yếu tại thị trường hải ngoại, cô cũng đã nhiều lần trở về quê hương biểu diễn, mà đáng nhớ nhất là sự xuất hiện trong chương trình Duyên dáng Việt Nam năm 2005 và vai diễn trong bộ phim của đạo diễn Phương Điền vào năm 2012, đánh dấu sự trở lại quê hương sau nhiều năm xa cách. Năm 1995, tại một bữa tiệc do MC Nguyễn Cao Kỳ Duyên tổ chức, Linda Trang Đài gặp gỡ ca sĩ Tommy Ngô, người sau này trở thành bạn đời của cô. Cả hai nhanh chóng tìm thấy sự đồng điệu trong tâm hồn nhờ niềm đam mê âm nhạc và ý chí kiên cường theo đuổi nghệ thuật. Đặc biệt khi cả hai đều không xuất thân từ gia đình có truyền thống nghệ thuật. Sau một năm tìm hiểu, Linda và Tommy quyết định kết hôn, mở ra một chương mới tràn đầy hạnh phúc trong cuộc đời họ. Không chỉ là cặp đôi lý tưởng ngoài đời thực, Linda Trang Đài và Tommy Ngô còn là bộ đôi ăn ý trên sân khấu. Họ sở hữu nhiều bản song ca được khán giả yêu thích và luôn xuất hiện cùng nhau với hình ảnh ngọt ngào, tình tứ. Giọng hát mạnh mẽ, nội lực của Linda hòa quyện cùng chất giọng trầm ấm nam tính của Tommy đã tạo nên những màn trình diễn ấn tượng, để lại dấu ấn khó phai trong lòng người hâm mộ. Sự nghiệp âm nhạc của Linda Trang Đài không chỉ được ghi dấu bởi phong cách biểu diễn độc đáo, mà còn bởi mối tình đẹp và sự đồng hành hoàn hảo cùng người bạn đời Tommy Ngô. Tuy nhiên, cuộc sống của Linda Trang Đài không chỉ có ánh đèn sân khấu hào nhoáng. Bên cạnh hoạt động nghệ thuật, cô còn bươn chải kinh doanh để trang trải cuộc sống trên đất Mỹ. Danh hài Thúy Nga, trong một lần ghé thăm quán bánh mì của Linda Trang Đài và Tommy Ngô, đã tiết lộ phần nào cuộc sống bận rộn tất bật của đệ nhất sexy làng nhạc hải ngoại. Thúy Nga chia sẻ đầy ấn tượng: "Suốt một thời, tôi mê mẩn chị Linda Trang Đài vì chị mặc đồ cực kỳ sexy, nhảy cuồng nhiệt. Nhưng khi sang hải ngoại, tôi mới biết chị là người phụ nữ rất siêng năng. Ngoài việc ăn mặc sexy ra, chị ấy luôn bận rộn, tất tả với công việc kinh doanh và chăm lo gia đình." Không chỉ vậy, Thúy Nga còn cho biết Linda Trang Đài rất nhiệt tình và luôn sẵn lòng giúp đỡ đồng nghiệp, đặc biệt là các nghệ sĩ mới đặt chân đến Mỹ. Hình ảnh Linda Trang Đài tất bật quán xuyến mọi việc lớn nhỏ tại quán bánh mì hoàn toàn đối lập với hình ảnh kiêu sa quyến rũ trên sân khấu. Thúy Nga hài hước ví von: "Nhìn chị nhảy trên sân khấu Tây hiện đại vậy thôi, chỉ ngoài đời chị tất bật không khác gì bà mẹ bỉm sữa có 5 đứa con." Thực tế, mặc dù chỉ có một con trai và được chồng Tommy Ngô hỗ trợ rất nhiều, Linda Trang Đài vẫn dành phần lớn thời gian cho công việc, nhiều khi đến mức rối hết lên. Bên cạnh sự cần cù, Linda Trang Đài còn nổi tiếng với tính cách hòa đồng, nhiệt tình và khả năng giao tiếp khéo léo. Danh hài Thúy Nga kể lại một giai thoại thú vị. Linda từng thuyết phục nhân viên sân bay mở cửa để kịp lên máy bay dù đã quá giờ. Ca sĩ Leon Vũ cũng đồng tình: "Hồi xưa chúng tôi đi diễn, bất cứ ai gặp vấn đề về vé hay chỗ ngồi đều tìm chị Linda. Chị ấy luôn biết cách giải quyết ổn thỏa." Dù sống xa quê hương đã lâu, Linda Trang Đài vẫn giữ gìn và truyền lại các giá trị văn hóa Việt Nam trong gia đình. Cô tâm sự: "Dù mang tên Tây, nhưng tôi không muốn mình quên đi gốc gác Việt Nam. Con trai tôi ở nhà phải nói tiếng Việt, nghe nhạc Việt và ăn món ăn Việt." Mặc dù không thể kết luận chắc chắn liệu Linda Trang Đài có mắc hội chứng kleptomania mà không có sự đánh giá từ các chuyên gia, vụ việc của cô vẫn làm nổi bật một vấn đề quan trọng: áp lực vô hình mà người nổi tiếng phải đối mặt và sự cần thiết phải chăm sóc sức khỏe tinh thần. Trong một ngành giải trí đầy cạnh tranh và căng thẳng, áp lực duy trì hình ảnh và sự soi mói từ truyền thông có thể dẫn đến những vấn đề tâm lý phức tạp, thậm chí khiến họ hành xử theo cách khó kiểm soát. Câu chuyện của Linda Trang Đài là lời nhắc nhở rằng ngay cả những người có sự nghiệp thành công và được công chúng ngưỡng mộ vẫn có thể đang đối mặt với những thử thách tinh thần không ai nhìn thấy. Điều này càng làm nổi bật sự cần thiết của việc thấu hiểu và hỗ trợ những người đang vật lộn với các vấn đề tâm lý trong môi trường đầy áp lực như ngành giải trí. Các bạn nghĩ sao về vụ việc của Linda Trang Đài? Liệu áp lực từ sự nổi tiếng có phải là yếu tố dẫn đến những hành vi khó hiểu của cô ấy? Hãy chia sẻ ý kiến của bạn dưới video. Hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án vào 18 giờ hàng ngày.